Bà con mình có thấy không? Giữa lúc thị trường gạo thế giới còn nhiều biến động, thì gạo Việt Nam lại đang âm thầm mở ra một cánh cửa mới. Đó là chinh phục những thị trường khó tính như Nhật Bản và Hàn Quốc. Đây không chỉ là tín hiệu tích cực, mà còn có thể là bước ngoặt lớn cho giá trị hạt gạo Việt trong thời gian tới. Vậy cơ hội này sẽ tác động ra sao đến giá lúa hôm nay? Và bà con nên bán hay chờ? Ngay sau đây, kênh Miệt Vườn Tây Nam sẽ cùng bà con phân tích chi tiết. Xin chào bà con. Kênh Miệt Vườn Tây Nam hôm nay sẽ cùng bà con nhìn lại toàn cảnh thị trường lúa gạo ngày 2 tháng 4 năm 2026. Dưới góc nhìn của chuyên gia nông nghiệp, điểm đáng chú ý nhất hiện nay chính là sự dịch chuyển trong chiến lược xuất khẩu của ngành gạo Việt Nam. Không chỉ phụ thuộc vào các thị trường truyền thống như Philippines hay Trung Quốc, mà Việt Nam đang từng bước thâm nhập vào những thị trường khó tính hơn, như Nhật Bản và Hàn Quốc. Đây là tín hiệu rất tích cực, bởi hai thị trường này yêu cầu rất cao về chất lượng, an toàn thực phẩm và tiêu chuẩn sản xuất. Gạo Việt, đặc biệt là dòng gạo xanh phát thải thấp, đã bắt đầu có chỗ đứng tại đây, cho thấy giá trị và thương hiệu gạo Việt đang được nâng tầm rõ rệt. Trong bối cảnh thế giới có nhiều bất ổn, từ xung đột địa chính trị đến áp lực nguồn cung toàn cầu, ngành lúa gạo Việt Nam buộc phải chuyển mình mạnh mẽ hơn. Không chỉ là xuất khẩu số lượng, mà phải hướng đến chất lượng, giá trị và thương hiệu bền vững. Ở góc độ trong nước, thị trường lúa gạo hôm nay ghi nhận tín hiệu tích cực hơn so với những ngày trước. Giá lúa tươi đã bắt đầu nhích lên ở một số chủng loại, đặc biệt là các giống lúa chất lượng cao như OM18. Dù đang bước vào cao điểm thu hoạch, nguồn cung tăng mạnh, nhưng giá không giảm sâu, cho thấy lực cầu vẫn đang giữ nhịp cho thị trường. Tuy nhiên, áp lực cạnh tranh từ các quốc gia xuất khẩu lớn như Ấn Độ hay Thái Lan vẫn còn hiện hữu, khiến thị trường chưa thể bứt phá mạnh ngay lập tức. Nhìn tổng thể, thị trường lúa gạo hiện nay đang ở trạng thái ổn định nhưng chuyển mình. Xuất khẩu mở rộng sang phân khúc cao cấp, trong khi thị trường nội địa giữ được nền giá tương đối tốt. Đây chính là giai đoạn bản lề. Nếu tận dụng tốt cơ hội và nâng cao chất lượng sản phẩm, ngành lúa gạo Việt Nam hoàn toàn có thể bước sang một chu kỳ tăng trưởng mới. Bà con thân mến, thị trường lúc này không chỉ là câu chuyện giá cả, mà còn là câu chuyện về chiến lược và tầm nhìn dài hạn. Ai theo sát thông tin, hiểu đúng xu hướng, sẽ có lợi thế rất lớn trong việc quyết định thời điểm bán ra. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua lúa gạo trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu Việt Nam và thị trường trong nước. Tại một số kho của các khu vực trọng điểm, để bà con mình tham khảo, đi đến quyết định giá bán cho ruộng lúa gạo của nhà mình nhé. Thị trường xuất khẩu Việt Nam. Ngoài các thị trường lớn như Philippines, Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc đang nổi lên là thị trường tiềm năng, gạo Việt đã xuất khẩu gạo xanh phát thải thấp sang Nhật Bản, được đánh giá cao về chất lượng cao cấp. Xu hướng: ngành gạo chuyển hướng nâng chất lượng, tăng giá trị, đa dạng hóa thị trường để giữ vị thế. Thách thức: cạnh tranh từ Ấn Độ, Thái Lan, nguồn cung toàn cầu dồi dào, gây áp lực giá. Giá gạo xuất khẩu: gạo 5% tấm, 400 đến 415 USD trên 1 tấn. Gạo 100% tấm, 316 đến 320 USD trên 1 tấn. Gạo ZM, 430 đến 434 USD trên 1 tấn. Thị trường trong nước. Giá lúa tươi tăng nhẹ, đặc biệt OM18. Giá gạo ít biến động. Giao dịch có cải thiện. Tình hình địa phương: An Giang giao dịch chậm, giá ổn định. Cần Thơ nguồn lúa nhiều. Đồng Tháp, Tây Ninh, Vĩnh Long, Cà Mau giao dịch chậm, giá ít biến động. Tổng thể, đang vào cao điểm thu hoạch đông xuân. Nguồn cung lớn nhưng thị trường không giảm sâu. Giá lúa các khu vực: An Giang, Kiên Giang, Tiền Giang, OM34,
5.000 đến 5.300 đồng trên 1 ký. OM 5451. 5.500 đến 5.800 đồng trên 1 ký. IR504. 5.000 đến 5.300 đồng trên 1 ký. OM 18. 5.700 đến 6.000 đồng trên 1 ký. ML202. 5.700 đến 6.000 đồng trên 1 ký. Đài thơm 8. 5.700 đến 6.000 đồng trên 1 ký. OM380. 5.000 đến 5.300 đồng trên 1 ký. Japonica. 5.900 đến 6.200 đồng trên 1 ký. Jasmine. 5.900 đến 6.200 đồng trên 1 ký. RVT. 5.900 đến 6.200 đồng trên 1 ký. DS1. 6.100 đến 6.400 đồng trên 1 ký. Nếp Long An. 5.900 đến 6.100 đồng trên 1 ký. OM217. 5.700 đến 6.000 đồng trên 1 ký. VNR98. 5.600 đến 5.900 đồng trên 1 ký. Hàm Châu 105. 5.700 đến 6.000 đồng trên 1 ký. ST24. ST25. 6.100 đến 6.500 đồng trên 1 ký. Lúa Nhật. 6.100 đến 6.400 đồng trên 1 ký. Nàng Hoa. 5.700 đến 6.000 đồng trên 1 ký. Nếp 3 tháng rưỡi. 5.800 đến 6.000 đồng trên 1 ký. Đồng Tháp. Bạc Liêu. Cà Mau. Bến Tre. OM18. 5.700 đến 6.000 đồng trên 1 ký. ML202. 5.700 đến 6.000 đồng trên 1 ký. Đài thơm 8. 5.700 đến 6.000 đồng trên 1 ký. OM380. 5.000 đến 5.300 đồng trên 1 ký. Japonica. 5.900 đến 6.200 đồng trên 1 ký. Jasmine. 5.900 đến 6.200 đồng trên 1 ký. RVT. 5.900 đến 6.200 đồng trên 1 ký. DS1. 6.100 đến 6.400 đồng trên 1 ký. OM217. 5.700 đến 6.000 đồng trên 1 ký. VNR98. 5.600 đến 5.900 đồng trên 1 ký. ST24. ST25. 6.100 đến 6.500 đồng trên 1 ký. Lúa Nhật. 6.100 đến 6.400 đồng trên 1 ký. Cần Thơ. Sóc Trăng. Hậu Giang. RVT. 5.900 đến 6.200 đồng trên 1 ký. DS1. 6.100 đến 6.400 đồng trên 1 ký. OM2517. 5.700 đến 6.000 đồng trên 1 ký. VNR98. 5.600 đến 5.900 đồng trên 1 ký. ST24. ST25. 6.100 đến 6.500 đồng trên 1 ký. OM34. 5.000 đến 5.300 đồng trên 1 ký. OM5451. 5.500 đến 5.800 đồng trên 1 ký. IR504. 5.000 đến 5.300 đồng trên 1 ký. Trà Vinh. Vĩnh Long. Long An. Tây Ninh. OM380. 5.000 đến 5.300 đồng trên 1 ký. Japonica. 5.900 đến 6.200 đồng trên 1 ký. Jasmine. 5.900 đến 6.200 đồng trên 1 ký. RVT. 5.900 đến 6.200 đồng trên 1 ký. DS1. 6.100 đến 6.400 đồng trên 1 ký. OM2517. 5.700 đến 6.000 đồng trên 1 ký. OM5451. 5.500 đến 5.800 đồng trên 1 ký. IR504. 5.000 đến 5.300 đồng trên 1 ký. ST24. ST25.
6.100 đến 6.500 đồng trên 1 ký. Gạo thành phẩm. Gạo Y, ER504. 9.500 đến 9.700 đồng trên 1 ký. Nguyên liệu Y, ER504. 8.000 đến 8.100 đồng trên 1 ký. Tấm. 7.500 đến 7.650 đồng trên 1 ký. Cám. 10.000 đến 10.500 đồng trên 1 ký. Giá gạo lẻ. Gạo Nàn Nhang. 28.000 đồng trên 1 ký. Gạo trắng thường. 16.000 đến 17.000 đồng trên 1 ký. Gạo thường. 12.000 đến 14.000 đồng trên 1 ký. Gạo thơm. 17.000 đến 22.000 đồng trên 1 ký. Gạo Jasmine. 17.000 đến 18.000 đồng trên 1 ký. Gạo Nàng Hoa. 21.000 đồng trên 1 ký. Gạo tẻ thường. 13.000 đến 14.000 đồng trên 1 ký. Gạo Thái. 20.000 đến 22.000 đồng trên 1 ký. Gạo Đài Loan. 20.000 đồng trên 1 ký. Gạo Nhật. 22.000 đồng trên 1 ký. Dưới góc nhìn chuyên môn, thị trường lúa gạo hiện nay đang vận hành trong trạng thái tương đối ổn định. Đồng thời xuất hiện những tín hiệu phục hồi ban đầu sau giai đoạn điều chỉnh. Điểm đáng chú ý là cấu trúc thị trường đang có sự dịch chuyển rõ rệt. Khi hoạt động xuất khẩu không còn tập trung vào số lượng, mà đang dần ưu tiên các dòng gạo chất lượng cao, hướng đến những thị trường khó tính như Nhật Bản và Hàn Quốc. Đây là bước chuyển mang tính chiến lược, phản ánh nỗ lực nâng tầm giá trị hạt gạo Việt Nam. Ở trong nước, dù nguồn cung gia tăng mạnh do bước vào cao điểm thu hoạch, nhưng mặt bằng giá lúa vẫn được giữ vững, không xảy ra tình trạng giảm sâu. Điều này cho thấy cung cầu đang được cân đối khá tốt. Đồng thời lực cầu trên thị trường vẫn duy trì ở mức ổn định. Tổng thể, thị trường đang bước vào giai đoạn tái cơ cấu theo hướng bền vững hơn, với trọng tâm là nâng cao chất lượng và gia tăng giá trị, thay vì chỉ chạy theo sản lượng. Đây chính là giai đoạn tích lũy quan trọng, tạo nền tảng cho một chu kỳ tăng trưởng mới. Đặc biệt nếu đà xuất khẩu vào phân khúc cao cấp tiếp tục được duy trì trong thời gian tới. Bà con thân mến, thị trường lúc này không chỉ là câu chuyện giá cả, mà còn là cơ hội để nâng tầm giá trị hạt gạo Việt. Ai nắm bắt thông tin sớm sẽ có lợi thế rất lớn trong việc quyết định thời điểm bán ra. Nếu bà con thấy bản tin hữu ích, đừng quên đăng ký kênh Miệt Vườn Tây Nam để mỗi ngày đều cập nhật nhanh nhất giá lúa gạo. Chúc bà con trúng mùa, trúng giá và hẹn gặp lại trong bản tin ngày mai.